네, 안녕하십니까. 더불어민주당 비례의원 강민정입니다. 오늘 이 자리는 베트남 전 민간인 학살 피해 생존자이신 응웬 티타님이 어제 사실은 우리 대한민국 정부를 상대로 국가 배상 소송을 진행하러 한국에 들어오셨고, 어제 이제 소송 1차 진행이 됐습니다. 그리고 오늘 국회를 방문해서 피해 당사자로서 대한민국 국회와 대한민국 국민들에게 본인들의 경험과 그다음에 대한민국 정부에 대한 요구사항 이런 것들을 나누기 위해서 오셨습니다. 이 자리는 이제 그것과 관련해서 직접 대한민국 언론을 대상으로 입장을 밝히시기 위한 자리입니다. 제가 2018년에 여기 그 베트남전 민간인 피해자들의 피해 상황들을 같이 그 아픔을 공유하고 이분들이 당한 피해를 대한민국 국민으로서 함께 해결하고 치유하려고 나서는 대한민국의 또 뜻깊은 이런 분들이 많이 있습니다. 이분들이 시민법정을 열었습니다. 그때만 해도 이제 국가를 상대로 하는 정식 소송 전 단계였죠. 예, 그때 제가 이제 시민법정에 방청자로 응우의 티타님이 원고로 그죠? 원고로 서신 시민법정을 봤던 기억이 생생합니다. 다음 주 월요일이 8.15잖아요. 우리가 이 일제 식민지를 당하면서 그 아픔으로부터 해방됐던 8.15가 이제 곧 다가옵니다. 그리고 우리나라도 이 일제로부터 당했던 징용이나 징병이나 그다음에 위안부에 이런 상처를 안고 계신 생존자들이 아직 계시고 이런 분들이 일제 식민 지배에 대해서 사과와 그다음에 배상을 요구하는 투쟁을 수십 년 동안 진행해 왔습니다. 아마도 오늘 이 자리에서 그 이야기를 해주실 응우의 티타님께서도 전혀 좀 다른 방식으로 우리가 이제 어떻게 보면 대한민국 정부가 가해자 입장이 돼서 이분들의 이야기를 진심을 담아서 듣고 대한민국 정부가 해야 될 일이 무엇인지 고민을 해야 될 그런 이제 현실적인 단계에 온 것 같습니다. 저는 이것과 관련해서 베트남 전쟁 시기에 피해자들에 대한 그 배상이나 그 치유, 사과 이런 문제들을 어떻게 처리하는 것이 올바른 것인지에 대해서 담은 피해 지원법을 지금 이제 준비를 하고 있습니다. 그래서 관련해서 법안이 마련이 되면 또 다시 여러 언론인 여러분들하고 공유하도록 하겠습니다. 그러면 오늘 참여하신 분들에 대해서 소개하고 기자회견문을 우리 당사자이신 탄희님이 직접 여러분들 앞에서 읽는 방식으로 진행하도록 하겠습니다. 소개는 우리 김남주 변호사님이 해주시겠습니다. 네, 저는 민변 베트남 학살 진상규명 TF 팀장을 맡고 있는 김남주 변호사고요. 오늘 제 옆에 그 베트남 전통 의상을 입고 계신 분이 민간인 학살 진상규명을 위해서 국가배상 소송을 제기한 원고인 응우엔 티탄 님이시고요. 그 옆에 할아버님이신데 그 학살 상황을 직접 목격하시고 어제 있었던 국가배상 소송에서 증인으로 증언하신 응우엔 득쩌이 님이십니다. 네, 그리고 그 강민정 의원님 오른쪽에 계신 분이 베트남 민간인 학살 진상규명을 위해 활동하고 있는 한배 평화재단의 권현우 팀장이십니다. 그리고 그 옆에 계신 분이 이 사안에 대해서 같이 공론화를 하고 있고 독립연구자인 심아정 박사이십니다. 그 옆에 계신 분이 민변 TF에서 저랑 같이 활동하고 있는 임재성 변호사이시고요. 네, 마지막에 계신 분이 한배 평화재단에서 활동하시는 장혜옥 이사님이십니다. 네, 다음으로 성명서를 낭독하도록 하겠습니다.
Xin kính chào toàn thể nhân dân Hàn Quốc. Đầu tiên, tôi xin được gửi lời cảm ơn sâu sắc vì đã cho một người Việt Nam như tôi cơ hội thế này. 한국 국민 여러분 안녕하세요. 베트남 사람인 저에게 이러한 기회를 주셔서 정말 감사합니다. Tôi tên là Nguyễn Thị Thanh, người đang ở bên cạnh tôi tên là Nguyễn Đức Chơi. Chúng tôi đến từ làng Phong Nhị, tỉnh Quảng Nam, miền Trung Việt Nam. 제 이름은 응우엔 티탄이며 함께 온 남성분의 이름은 응우엔 득저이입니다. 우리 두 사람은 베트남 중부 꽝남성의 폭리마을에서 왔습니다. Từ tháng 4 năm 2020, tôi Nguyễn Thị Thanh, một nạn nhân còn sống sót trong vụ thảm sát thường dân do quân đội Hàn Quốc gây ra trong chiến tranh Việt Nam, đã bắt đầu tiến hành vụ kiện chính phủ Hàn Quốc đòi bồi thường tổn hại chiến tranh. 베트남 전 한국군 민간인 학살 피해 생존자인 저 응우엔 티탄은 2020년 4월부터 한국 정부를 상대로 국가배상 소송을 시작했습니다. Đến hôm qua, ngày 9 tháng 8, tôi với tư cách là nguyên đơn đã đứng ra làm chứng về toàn bộ sự thật thiệt hại tại tòa án Hàn Quốc. 8월 9일이었던 어제 원고인 저는 한국 법정에서 피해 사실을 모두 증언했습니다. Và ông Nguyễn Đức Chơi, người chứng kiến hiện trường thiệt hại, khi đó là xã đoàn trưởng Đoàn Xây dựng Nông thôn Việt Nam Cộng Hòa, cũng đã tham gia phiên tòa với vai trò là nhân chứng và đã đưa ra lời khai một cách chân thật những sự việc diễn ra vào ngày hôm đó. 그리고 사건 당시 남베트남 농촌개발단 지역 책임자로 피해 현장을 목격했던 응우엔 득저이도 법정에 증인으로 출석해 그날의 일들을 생생히 증언했습니다. Ngày hôm qua, cả hai chúng tôi đã hết mình hoàn thành lời khai một cách thẳng thắn trước tòa, và hôm nay chúng tôi đến thăm Quốc hội cũng như mở cuộc họp báo vào có một lý do quan trọng. 어제 법정에서 온 힘을 다해 당당히 증언을 마친 우리 두 사람이 국회를 방문하여 기자회견을 연 중요한 이유가 있습니다. Đó là vì tôi muốn gửi đến người dân Hàn Quốc tấm lòng chân thành của tôi, một nạn nhân chiến tranh Việt Nam đang tiến hành vụ kiện chính phủ Hàn Quốc đòi bồi thường tổn hại chiến tranh lần này. 바로 이번 국가배상 소송을 벌이고 있는 베트남전 피해자인 저의 진심 어린 마음을 한국 국민들에게 전하고 싶기 때문입니다. Vụ kiện chính phủ Hàn Quốc đòi bồi thường tổn hại chiến tranh lần này không chỉ là phiên tòa của nguyên đơn Nguyễn Thị Thanh là tôi, mà còn 34 nạn nhân của vụ thảm sát Phong Nhất Phong Nhị đã ngã xuống vào ngày 12 tháng 2 năm 1968, cũng cùng tôi trong cuộc đấu tranh pháp luật này. 이번 국가배상 소송은 단지 원고 응우엔 티탄만의 재판이 아닙니다. 이번 법정 투쟁에는 1968년 2월 12일에 세상을 떠난 폭리폭력 학살 희생자 74명의 원혼들이 저와 함께 하고 있습니다. Ngoài ra, có nhiều nạn nhân và thân nhân của vụ thảm sát hiện đang sống ở miền Trung Việt Nam, cũng là nguyên đơn khác của những phiên tòa mang tính lịch sử lần này. 또한 베트남 중부에 살고 있는 수많은 학살 피해자와 유가족들이 이 역사적인 재판의 또 다른 원고이기도 합니다. Các nạn nhân của quân đội Hàn Quốc như chúng tôi đều có cuộc sống và tiếng nói khác nhau. Mỗi người đều có suy nghĩ và nhu cầu riêng biệt. 우리 한국군 피해자들의 삶과 목소리는 다양하며 저마다의 생각과 요구를 갖고 있습니다. Tuy nhiên, có một thứ mà tôi, các nạn nhân và thân nhân của chúng tôi đồng lòng lên tiếng, đó chính là thừa nhận trách nhiệm và xác minh sự thật. 그러나 저를 비롯해 우리 피해자와 유가족들이 한마음 한뜻으로 목소리를 내는 부분이 있습니다. 바로 책임 인정과 진실 규명입니다. Tính đến nay, tôi đã làm chứng kể lại sự thiệt hại với người dân Hàn Quốc được khoảng 10 năm rồi. 제가 한국 시민들에게 피해 사실을 증언한 지 올해로 약 10년이 됩니다. Tôi
tôi muốn cất tiếng nói, muốn trở thành một nhân chứng sống kể lại những ký ức vụn cái ngày không thể nào quay nhái với những người Hàn Quốc tìm đến tôi. 저는 말을 하고 싶었습니다. 저를 찾아오는 한국 사람들에게 결코 잊을 수 없는 그날의 기억을 이야기하는 생존 증인이 되고 싶었습니다. Rất nhiều người Hàn Quốc đã xót xa gửi lời xin lỗi khi nghe được câu chuyện của tôi, và bây giờ họ đã trở thành bọn tôi ủng hộ cho cuộc đấu tranh pháp luật này. 수많은 한국 사람들이 저의 이야기에 가슴 아파하며 사과의 말을 전했으며 이제는 그들이 저희 친구가 되어 지금의 법정 투쟁을 응원해주고 있습니다. Tuy nhiên, thái độ của chính phủ Hàn Quốc là khác với của nỗ lực của những người dân ấy. Họ không thay đổi một chút nào cả. 그러나 그러한 시민들의 발걸음과 달리 한국 정부의 태도는 아무런 변화가 없습니다. Vào tháng 4 2019, 103 nạn nhân và thân nhân của Việt Nam đã nộp đơn thỉnh cầu lấy nhà xanh, nhưng Bộ Quốc phòng Hàn Quốc đã từ chối thỉnh cầu của chúng tôi và cho rằng không có một nội dung về thiệt hại do thẩm sát trong tài liệu mà họ sở hữu. 2019년 4월에 103인의 베트남 피해자 유가족들이 청와대에 청원서를 보냈으나 한국의 국방부는 자신들이 보유한 자료에 학살 피해 내용이 없다며 우리의 청원을 거부했습니다. Tuy nhiên, trong quá trình xét xử lần này, tôi đã được nghe tin là cơ quan tình báo quốc gia Hàn Quốc có tài liệu liên quan đến vụ thẩm sát Phong Nhất, Phong Nhị, nhưng họ đã từ chối công khai. 그러나 이번 재판을 진행하는 과정에서 저는 한국의 국정원이 폭립폭력 학살 사건 관련 자료를 보유하고 있음에도 공개를 거부했다는 소식을 들었습니다. Tôi rất đau buồn khi biết được rằng chính phủ Hàn Quốc đang cố gắng ngăn chặn các nạn nhân như tôi bằng mọi cách và cố tình che giấu sự thật. 한국 정부가 어떻게든 피해자인 저를 막으려고 하고 있고 고의적으로 사실을 은폐하고 있음을 확인하여 저는 너무도 슬펐습니다. Tại phiên tòa lần này, dù đã có rất nhiều tư liệu bằng chứng liên quan đến vụ thẩm sát Phong Nhất, Phong Nhị, nhưng phía bị cáo Đại Hàn Dân Quốc vẫn chủ trương rằng có khả năng vụ việc ngày đó là hành vi của Việt Cộng ngụy trang thành lính Hàn Quốc. 이번 재판에서 피고 대한민국은 폭립폭력 학살 사건과 관련된 수많은 증거 자료들을 두고서 당시 사건이 한국군으로 위장한 베트콩의 소행일 가능성을 제기하며 맞서고 있습니다. Chúng tôi với tư cách là nạn nhân cho rằng đó là một tuyên bố quá đổi vô lý. 우리 피해자로서는 너무도 황당한 주장이 아닐 수 없습니다. Tôi đã tận mắt nhìn thấy người lính Hàn Quốc bắn súng vào tôi, một đứa trẻ mới 8 tuổi mà không hề dám kháng cự gì vào ngày hôm đó. 그날 아무런 저항도 하지 않은 8살 어린이였던 저에게 총을 쏜 한국군을 저는 보았습니다. Anh trai tôi Nguyễn Đức Son, người đã phải trải qua 14 lần phẫu thuật vì thiệt hại của vụ thẩm sát ngày hôm đó, rõ ràng anh đã nhận ra đó là quân đội Hàn Quốc. 학살 피해로 14번이나 수술을 받은 저의 오빠 우엔득 상도 그날 분명히 한국군을 알아봤습니다. Nguyễn Đức Chơi lúc đó là một thanh niên 28 tuổi. Ông đã nghe rõ cuộc gọi báo bằng máy truyền tin rằng quân đội Hàn Quốc đã giết người dân làng Phong Nhị, chứng kiến cảnh quân đội Hàn Quốc nổ súng trong làng và đốt nhà người dân. 당시 28살 청년 우엔득 저이는 한국군이 폭리마을 주민들을 죽이고 있다는 무전 연락을 분명히 들었고 한국군이 마을에서 총을 쏘고 집들을 불태우는 광경을 목격했습니다. Ngoài ra, trong phiên tòa lần này cũng có thêm lời khai trước tòa của cựu chiến binh Hàn Quốc, xác nhận rằng những người lính gây ra thảm sát chính là người lính của quân đội Hàn Quốc. Như vậy, việc mà bị cáo Đại Hàn Dân Quốc phải làm bây giờ là gì đây? 또한 이번 재판에서는 가해 군인이 한국 군임을 입증하는 한국 참전 군인의 법정 증언도 있었습니다. 그렇다면 이제 피고 대한민국이 해야 할 일은 무엇입니까?
đứng ở đây hôm nay chúng tôi xin được nói tôi muốn tha thứ. Tôi muốn tha thứ cho những người cựu chiến binh Hàn Quốc, đồng thời muốn nhận được lời xin lỗi từ phía bị cáo chính phủ Hàn Quốc. Tinh thần đó tôi đã chuẩn bị sẵn sàng. 오늘 이 자리에서 말씀드립니다. 저는 한국의 참전 군인들을 용서하고 싶고 한국 정부의 사과를 받고 싶으며 그러한 마음의 준비가 되어 있습니다. Trong số những nạn nhân có người đã nói với tôi rằng tôi không cần những thứ kiểu xin lỗi gì cả, tôi chỉ cần sự thật được công nhận thôi. 피해자들 중에는 사과 따위는 필요 없으니 진실이나 인정하라고 말씀하시는 분도 있습니다. Thế mà cho đến nay chính phủ Hàn Quốc chẳng có một chút nỗ lực nào về việc xác minh sự thật cả. Một đất nước không công nhận sự thật thì làm sao có thể gửi lời xin lỗi đến Việt Nam, sao có thể nói đến hai tiếng hòa bình đây. 그러나 현재까지 한국 정부는 진상규명에 대한 의지가 없습니다. 진실을 인정하지 않는 나라가 어떻게 베트남에 사과를 할 수 있고 평화를 이야기할 수 있겠습니까? Tôi nghe nói năm nay là kỷ niệm 30 năm quan hệ ngoại giao giữa Việt Nam và Hàn Quốc. 올해가 베트남과 한국이 수교를 맺은 지 30주년이 되는 해라고 들었습니다. Và mới đây tôi cũng được biết rằng các nghị sĩ Quốc hội Hàn Quốc đang tiến hành xúc tiến đạo luật đặc biệt nhằm xác minh sự thật, thiệt hại về các cuộc thảm sát thường dân trong chiến tranh Việt Nam. 그리고 최근 한국의 국회의원들이 베트남전 민간인 학살 피해의 진상규명을 위한 특별법을 추진한다고 들었습니다. Tôi chân thành hy vọng chính phủ Hàn Quốc sẽ làm sáng tỏ toàn bộ diện mạo việc vụ thảm sát thường dân trên diện rộng trong chiến tranh Việt Nam. Khi đó từ điểm xuất phát của vụ thảm sát Phong Nhất Phong Nhị có nhiều bằng chứng nhất. 가장 많은 증거 자료가 있는 폭립폭력 학살 사건을 출발점으로 한국 정부가 베트남 전쟁 당시 광범위한 학살의 전모를 밝히길 진심으로 바랍니다. Những ký ức về ngày đó vẫn còn nhức nhối trong cơ thể và trái tim tôi, nhưng tôi hy vọng rằng thông qua lời khai và phiên tòa của tôi lần này sẽ thúc đẩy Việt Nam và Hàn Quốc tiến đến một hòa bình thật sự. 저의 몸과 마음에 간직되어 있는 그날의 기억은 여전히 고통스럽지만 저희 증언과 재판을 통해 한국과 베트남이 진정한 평화로 나아갈 수 있기를 바랍니다. Cảm ơn những người bạn Hàn Quốc đã lắng nghe tiếng nói của các nạn nhân Việt Nam. Tôi cũng xin cảm ơn những người dân Hàn Quốc đã ủng hộ vụ kiện chính phủ Hàn Quốc đòi bồi thường tổn hại chiến tranh lần này. 베트남 피해자들의 목소리에 귀 기울여준 한국 친구들 고맙습니다. 이번 국가배상 소송을 응원해주고 있는 한국 시민분들에게도 감사드립니다. Ngoài ra tôi cũng cảm ơn nghị sĩ Quốc hội Hàn Quốc bà Kang Min Trong đã tạo điều kiện cho tôi được phát biểu ở đây ngày hôm nay. 또한 오늘 이 자리를 마련해 주신 한국의 국회의원 강민정 의원님께도 감사드립니다. Hơn hết, tôi xin chân thành cảm ơn tất cả những người dân Hàn Quốc đã tiếp nối tấm lòng hòa bình cho các nạn nhân, thân nhân Việt Nam, ngay cả trong thời gian dài khó khăn mà chúng ta không thể giao lưu thăm hỏi vì đại dịch Covid-19. 무엇보다 서로 만날 수 없었던 코로나19 팬데믹의 긴 시간 속에서도 베트남의 피해자 유가족들을 위한 평화의 마음을 이어가준 한국의 시민분들에게 진심으로 감사드립니다. Quốc hội Hàn Quốc ngày 10 tháng 8 năm 2022. Nguyễn Thị Thanh, làng Phong Nhị. 2022년 8월 10일 한국 국회에서 폭리마을의 옹우엔 티탄. 힘을 내시고
제가 이제 조금 이따 간담회도 할 건데 그때 시민법정에서 우리 지금 이 성명서를 읽어주신 티타님이 사실은 8살 어린아이였고 총탄에 이게 복부를 맞아가지고 그분 맞죠? 이렇게 창자가 다 쏟아진 창자를 움켜쥐고 도망가서 겨우겨우 이제 살아서 오늘 거의 50몇 년이 넘는 시간을 건너뛰어서 견디고 오늘 이렇게 대한민국 국회에 사실은 서게 된 겁니다. 이 문제는 이 성명서에서도 나오지만 대한민국 정부도 베트남 정부도 아직 정부 차원에서는 지금 전쟁이 끝난 지 벌써 한참 됐음에도 불구하고 공식적으로 문제가 제기되고 처리되지 않는 아주 독특한 그런 성격을 가지고 있는 걸로 알고 있습니다. 우리가 자유의 이름으로 자유를 지키기 위해서 월남에 갔다고 하지만 그 과정에서 이렇게 정말 치명적인 어떤 피해를 입은 많은 베트남인들이 있다는 것을 잊지 말고 이것과 관련된 진상을 좀 규명하고 그리고 피해를 입은 당사자들의 합당한 대우를 해주는 것이야말로 한국과 베트남 사이의 진정한 호혜와 평화의 관계 이런 것들을 되살리는 거라고 생각합니다. 그래서 언론인 여러분들도 앞으로 좀 계속 관심을 가져주시기를 당부드리고요. 이상으로 오늘 기자회견을 마치도록 하겠습니다. 네, 감사합니다.